Trang tin hay 24 giờ xin chào các bạn, hãy cùng mình tìm hiểu các thông tin sau nhé. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu 3 nội dung tiếp theo nữa nhé. 1. Dưa hấu lợi tiểu, hạ huyết áp. 2. Những người cấm kỵ không ăn lẩu. 3. Bài thuốc từ hành chữa bệnh hen. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đi vào tìm hiểu nhé. Nội dung thứ nhất chúng ta sẽ tìm hiểu dưa hấu với công dụng lợi tiểu, hạ huyết áp. Dưa hấu, một loại cây ăn quả được trồng rộng rãi ở nước ta được mọi người ưa thích. Trong Đông y, dưa hấu còn là vị thuốc tốt. Chúng tôi giới thiệu một số cách dùng dưa hấu làm thuốc bổ dưỡng và chữa bệnh. Theo Đông y, dưa hấu có vị ngọt, tính hằng vào tâm, vị, bàng quang. Vỏ quả có vị ngọt, tính mát vào kinh tâm và vị. Hạt dưa vị ngọt, tính bình. Dưa hấu có tác dụng thanh nhiệt giải thử, trừ phiền chỉ khát, lợi thủy. Bộ phận dùng làm thuốc: thịt quả tây qua thủy phần bầu trắng tây qua lớp vỏ xanh tây qua bì hạt. Dùng cho các trường hợp say nắng, say nóng gây sốt nóng mất nước, trạng thái tinh thần dạng cuồng sản kích ứng, miệng khô, họng khát, tiểu ích, đái bút, đái dắt. Tây qua có tác dụng thanh giải nóng nực, lợi niệu. Hạt vị ngọt, tính lạnh tác dụng hạ nhiệt, lợi tiểu, hạ huyết áp, tăng sinh lực. Dưa hấu được dùng trong các trường hợp sau: nước ép, dưa hấu bổ ra ép lấy nước khoảng 250ml cho uống. Dùng cho bệnh nhân, miệng khô nức, khát nước, thần kinh kích thích. Nước ép dưa hấu liều lượng tùy ý, uống rải rác trong ngày. Dùng cho các trường hợp loét miệng, viêm họng dạng khô. Dùng phối hợp trị các bệnh, trị nóng nực, ra mồ hôi nhiều, đầu váng, mắt hoa đau nhức. Vỏ quả dưa hấu 20g, lá sen tươi 12g, kim ngân hoa tươi 16g, hoa biển đậu tươi 12g, tiêu hoa bì 12g, trúc diệp tâm tươi 12g. Sắc uống: thanh nhiệt, lợi niệu, dùng cho chứng thấp nhiệt hoàng đảng, bụng đầy nước, tiểu tiện nóng rát không thông, trị bán nước. Bổ quả dưa ra lấy bầu, cho sa nhân, tỏi vào trong, trắc đất kín, phơi cho khô, lại sấy khô. Loại bỏ bùn đất, tán nhỏ. Ngày 2 đến 3 lần, mỗi lần 4g, uống với nước ấm. Trị phù thủng do viêm thận cấp tính: tây qua bì 40g, bạch mau căng tươi 40g, xích tiểu đậu 20g. Một số món ăn, bài thuốc từ dưa hấu một quả, tỏi 30 đến 60g. Khoét một miếng tạo ra lỗ hổng, cho tỏi đã bóc vỏ vào, đặt miếng dưa vừa khoét cho kín, cho vào nồi, đun cách thủy, lấy ra ép lấy nước cho uống. Dùng cho bệnh nhân xơ gan cổ trướng, viêm thận cấp, viêm thận mạn. Dưa hấu lấy phần vỏ đầy bỏ ruột đỏ 60g, diếp cá 30g, rau mướp 30g cùng đem nấu dạng canh, thêm gia vị cho ăn. Dùng cho các trường hợp viêm tắc mũi dạng viêm khô. Liên tục 3 đến 5 ngày. Nước ép dưa hấu chủ yếu phần cùi 200ml để sẵn chi tử 12g, xích thực 2g, hoàng liên 2g, cam thảo 2g. Sắc lấy nước cho thêm ít đường phèn khuấy tan đều. Uống dần ít một, ngậm giữ ở trong miệng khoảng vài phút trước khi nuốt. Ngày một lần, liên tục trong ngày. Dùng cho các bệnh nhân viêm họng loét miệng. Tây qua bì 300g, cà rốt 200g, gừng tươi 15g. Tây qua bì thái lát, cà rốt thái lát, gừng tươi đập dập. Xào với dầu thực vật, thêm gia vị. Cho ăn thành bữa phụ hoặc ăn trong bữa chính. Ngày một lần, đợt dùng 7 đến 10 ngày. Dùng cho các bệnh nhân viêm xoang mũi má, tắc nghẹt mũi, tiết đờm vàng đục có thể lẫn máu. Vỏ dưa 40g, mạch nha 20g, ý dĩ 20g. Nấu thành cháo đặc, ăn trong ngày, liền trong 5 đến 7 ngày. Trị mùa hè ăn uống kém, tiêu hóa không tốt, đầy bụng, người mệt mỏi. Vỏ quả phơi khô, đốt thành than, tán bột, ngậm để chữa lở miệng hôi. Kiêng kỵ, người tỳ vị hư hàn, có bệnh hàn thấp kiêng dùng. Nội dung thứ hai hôm nay đó là những ai và những người nào cấm kỵ không ăn lẩu. Ăn lẩu cũng có những quy tắc ăn uống riêng mà nếu không hiểu biết bạn có thể dễ dàng rước vào mình nhiều loại bệnh tật. Thậm chí có những người cấm kỵ ăn lẩu vì thể trạng sức khỏe không phù hợp. Không khí Tết với thời tiết se lạnh thì nồi lẩu thường được yêu thích. Nhiều người chuộng lẩu vì một lý do quan trọng là thỏa mãn sở thích ăn uống của nhiều thế hệ trên cùng một bàn. Mọi người quây quần quanh nồi lẩu nóng hổi và thưởng thức thì còn gì ấm cúng, vui vẻ hơn. Tuy nhiên, cần phải nhắc nhở bạn là lẩu cũng có những quy tắc ăn uống riêng mà nếu không hiểu biết bạn có thể dễ dàng rước vào mình nhiều loại bệnh tật. Thậm chí có những người cấm kỵ ăn lẩu vì thể trạng sức khỏe không phù hợp. Những người cấm kỵ không nên ăn lẩu. Những người bị viêm dạ dày ruột cấp tính do ăn lẩu, dị ứng và các vấn đề khác cấp cứu trong bệnh viện ngày càng tăng. Các chuyên gia nhắc nhở mọi người, mặc dù lẩu thơm ngon nhưng để tránh gây hại cho cơ thể thì bạn cũng nên ăn lẩu trong một mức độ, tránh quá mức. Đặc biệt là một số bệnh tuyệt đối không nên ăn lẩu.
Lỗ tứ xuyên, những người viêm họng mãn tính, viêm miệng, dạ dày, loét, bệnh ngoài da, bệnh trĩ, nứt hậu môn, chảy máu cam thường xuyên, chảy máu nướu răng, và những người có một cơ thể nóng như phụ nữ mang thai thì không nên ăn. Lẩu hải sản, bệnh nhân tiểu đường, cao huyết áp, cholesterol cao, bệnh gút, dị ứng với hải sản thì nên tránh. Lẩu cừu, những người bị nóng trong, lạnh sớm, dùng thuốc nhuận tràng, viêm amidan cấp tính, viêm họng cấp tính, viêm mũi cấp tính, viêm phế quản cấp tính, bệnh nhân bị bệnh gan không được dùng. Lẩu nấm, những người bị dị ứng với các loại nấm, bệnh gút, viêm dạ dày mãn tính không nên ăn. Những bí kíp ăn lẩu khỏe mạnh. Đầu tiên, nồi cần được rửa sạch trước khi sử dụng. Các loại nồi đồng cần vệ sinh kỹ càng để tránh độc tính đồng, chủ yếu là buồn nôn, nôn mửa, chóng mặt, khó thở và các triệu chứng khác. Thứ hai, thực phẩm phải được nấu trong nồi nước thật sôi. Ăn lẩu thường hay ăn các loại thịt sống, cá sống rồi các loại rau cũng vậy. Trong quá trình ăn uống dễ bị vi sinh vật gây bệnh và nhiễm trứng ký sinh trùng. Do đó, để ăn các món lẩu cần phải được nấu sôi trong khi ăn để đạt được hiệu quả khử trùng. Như vậy sẽ ngăn cản hoặc giảm viêm đường tiêu hóa và ký sinh trùng đường ruột xảy ra. Thứ ba, nhiệt độ của thức ăn khi đưa vào không phải quá nóng để không đốt miệng và niêm mạc thực quản, dẫn đến loét miệng và thực quản, hoặc gây hại cho răng, nướu và gây ra đau răng dị ứng. Thứ tư, không nên ăn lẩu trong thời gian dài. Trong một thời gian dài ngồi ăn lẩu, làm cho dịch dạ dày, mật, dịch tụy và các tuyến tiêu hóa khác giữ tiết không bình thường dẫn đến rối loạn tiêu hóa, đau bụng và tiêu chảy. Thứ năm, nước dùng lẩu tốt nhất là vừa được chế biến xong. Nồi lẩu không nên được sử dụng nhiều lần, càng không nên tái sử dụng nồi lẩu để qua đêm. Khi đó, nồi lẩu đã gia tăng những chất có hại trong sức khỏe. Trong đó có chất nitrit, một chất gây ung thư mạnh. Cuối cùng là nội dung mà mọi người đáng quan tâm, trong đó có cả chính mình nữa, đó là bài thuốc từ hành chữa bệnh hen. Hành tây là một thành phần nên có trong bếp nhà bạn vì nó không chỉ được sử dụng cho mục đích ẩm thực mà còn mang lại nhiều lợi ích sức khỏe. Hành tây có hai loại là hành đỏ và hành trắng. Hành tây đỏ rất giàu chất chống oxy hóa và được biết đến nhiều nhờ đặc tính chống viêm. Một số nghiên cứu chỉ ra rằng hợp chất thiosulfinate có trong hành tây đỏ là thành phần chống viêm tốt nhất. Ngoài ra, hành, đặc biệt là hành tây đỏ chứa các thành phần chống oxy hóa quercetin và anthocyanin cyanidin dưới dạng các flavonoids, giúp điều trị các bệnh dị ứng trong đó có bệnh hen. Hành tây đỏ là một trong những biện pháp tốt nhất để điều trị bệnh hen. Dưới đây là cách sử dụng hành tây để trị hen. Thành phần cho bài thuốc chữa hen từ hành, dùng khoảng 1/2 kg hành tây đỏ, khoảng 6 đến 8 thìa mật ong, 0,300 g đường nâu, 2 quả chanh, 5 đến 6 cốc nước. Phương pháp, đun nóng đường cho tới khi bắt đầu tan chảy. Thêm hành tây đỏ cắt nhỏ và khuấy đều. Sau đó cho thêm nước. Đun sôi cho tới khi nước chỉ còn 1/3. Để nguội và sau đó thêm nước chanh và mật ong. Để qua đêm trong một lọ thủy tinh. Cách sử dụng hành chữa bệnh hen, người lớn dùng 1 thìa canh tương đương 15 ml, trẻ con dùng 1 thìa cà phê tương đương 5 ml trước mỗi bữa ăn khi có triệu chứng. Bạn cũng có thể ăn hành sống hoặc nấu chín với mỗi bữa ăn. Một số thông tin gửi đến bà con và các bạn. Nếu thấy thông tin hữu ích, mọi người hãy ủng hộ kênh bằng cách ấn nút theo dõi và chọn cái chuông bên cạnh để nhận được thông báo sớm nhất khi kênh ra video mới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Chúc mọi người ngày nhiều niềm vui và giữ gìn sức khỏe tốt nhé.